ngày 23 tháng 5 năm 2022 thêm 1.179 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 23 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết số ca mắc mới COVID-19 của 43 tỉnh thành là 1.179 F0. Thấp hơn 140 ca so với hôm qua, trong ngày có một trường hợp tử vong, số khỏi nhiều gấp 3 lần số mắc mới. Tính từ 16 giờ ngày 22 tháng 5 đến 16 giờ ngày 23 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.179 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh và 1.179 ca ghi nhận trong nước, giảm 140 ca so với ngày trước đó tại 43 tỉnh. Thành phố có 812 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 332, Vĩnh Phúc 75, Quảng Trị 72, Yên Bái 60, Quảng Ninh 56, Tuyên Quang 42, Đà Nẵng 40. Nghệ An 39, Phú Thọ 38, Thái Bình 37, Quảng Bình 37, Hải Dương 36, Thái Nguyên 30, Lào Cai 26, Sơn La 22, Bắc Cạn 19, Hưng Yên 18, Hải Phòng 17, Hà Tĩnh 15, Hòa Bình 15. Quảng Ngãi 14, Cao Bằng 13, Điện Biên 12, Lâm Đồng 11, Hà Giang 11, Hà Nam 9, Thanh Hóa 9, Lạng Sơn 9, Thành phố Hồ Chí Minh 8, Lai Châu 8, Khánh Hòa 7, Nam Định 7, Bình Phước 6. Phú Yên 5, Ninh Bình 4, Gia Lai 4, Bắc Giang 3, Bình Định 3, Bình Dương 3, Bà Rịa Vũng Tàu 3, Thừa Thiên Huế 2, Tây Ninh 1, Cần Thơ 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh trừ 138, Nghệ An trừ 43, Hà Nội trừ 15. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Quảng Trị cộng 66, Quảng Bình cộng 18, Quảng Ngãi cộng 14. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 07 ngày qua 1.553 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.710.066 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.195 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.702.309 ca, trong đó có 9.403.091 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.598.163, Thành phố Hồ Chí Minh 609.184, Nghệ An 484.158, Bắc Giang 387.516, Bình Dương 383.764. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 3.862 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.405.908 ca, thở oxy qua mặt nạ 171 ca, thở oxy dòng cao SFNC 27 ca, thở máy không xâm lấn 4 ca, thở máy xâm lấn 12 ca, ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 22 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 23 tháng 5 ghi nhận 1 ca tử vong tại Quảng Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 07 ngày qua 1 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.076 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 22 tháng 5 có 35.735 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 219.119.853 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 198.242.952 liều, mũi 1 là 71.472.284 liều, mũi 2 là 68.705.438 liều, mũi 3 là 1.506.133 liều, mũi bổ sung là 15.163.528 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 41.328.874 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 66.695 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.424.430 liều, mũi 1 là 8.926.224 liều, mũi 2 là 8.498.206 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 3.452.471 liều, mũi 1 là 3.423.350 liều, mũi 2 là 29.121 liều.